Vào ngày thứ Sáu, 19 tháng 5 vừa qua, Hội Chữ Thập Đỏ Hoa Kỳ tại quận Cam đã tổ chức Giải thưởng Anh hùng quận Cam để vinh danh những người vì sự dũng cảm của họ trong việc giúp đỡ những người khác bằng một buổi lễ tại City National Grove of Anaheim. Những anh hùng như bà Dottie Brown, người đã 100 tuổi nhưng vẫn hiến máu thường xuyên. Bà Brown, người nhận giải thưởng Anh hùng quà tặng cuộc sống, cho biết: "Đó là điều tôi có thể làm, và ở tuổi 100 có rất nhiều điều bạn không thể làm được. Tôi cảm ơn Chúa vì sức khỏe tốt và hạnh phúc của tôi trong suốt những năm qua, và tôi chỉ hy vọng là mình vẫn có thể tiếp tục cống hiến." Những người được vinh danh khác đã thể hiện lòng dũng cảm khi đối mặt với bi kịch hoặc bước lên một cách phi thường để giúp đỡ người khác. Có hàng trăm người đã tham dự buổi lễ để tôn vinh những người hùng hàng ngày, tạo nên sự khác biệt trong cộng đồng của họ. Những người nhận được giải vinh danh, trong đó có tiến sĩ John Chang với giải Tinh thần hy vọng, bà Dottie Brown, giải thưởng Anh hùng quà tặng cuộc sống, ông Andrew Bowden với giải thưởng Hero Samaritan, bà Danielle Just với giải thưởng Anh hùng phúc lợi động vật. Ông Peter Phạm, một người Mỹ gốc Việt, nhận được giải thưởng Anh hùng dịch vụ thiên tai. Irvine 211, Ủy ban nhận con nuôi hàng hải, được nhận giải nghĩa vụ truy tặng anh hùng lực lượng vũ trang. Ông Nick Sabayan nhận giải thưởng Anh hùng phản ứng đầu tiên. Doanh nghiệp Kia America với giải thưởng Anh hùng doanh nghiệp. Vâng, thưa quý vị, chúng tôi đang có mặt ở tại một trong những cái event trong ngày hôm nay của quận Cam để công nhận tất cả những cái người hùng trong năm vừa rồi. Và năm nay thì ở tại quận Cam và chúng tôi gặp gỡ cùng với lại giám sát viên Andrew. Ông có thể sẽ gửi đến cho quý khán giả một số những cái thông tin về cái event trong ngày hôm nay. Xin gửi lời chào trân trọng đến giám sát viên Andrew. Vâng, có lời chào tán. Kính thưa quý vị, hôm nay là một ngày rất vinh dự cho cộng đồng của chúng ta. Mỗi năm cơ hội cơ quan Red Cross, như quý vị biết, là cơ quan mà khi nào có những chuyện khẩn cấp xảy ra của tất cả thế giới, họ là người đi tới để giúp cho những vấn đề mà đời sống và sự cần thiết ngay lập tức của cư dân. Thì mỗi năm họ chọn một số người mà là người hùng mà làm những việc giúp cho xã hội trong nhiều những cái thành phần khác nhau, và trong cái thành phần về giúp cho cộng đồng ở nơi họ đó, nghĩa là với chúng ta ở quận Cam, thì họ đã trao giải cho anh Peter Phạm, là giám đốc của cơ quan tình nguyện Việt America Society. Quý vị biết chương trình này qua bao nhiêu năm qua, nhất là qua đại dịch Covid, đã làm chương trình phát đồ ăn miễn phí tới nhà, mà đưa hẳn tới nhà cho các cao niên cũng như là thức giấc. Anh làm chương trình này đến bây giờ đã 3 năm nay và đang tiếp tục. Việc mà cộng đồng của chúng ta nhìn thấy cơ quan lớn như là Red Cross với cái việc sự giúp đỡ cho không phải chỉ người Việt mà cho cộng đồng chúng ta, là những người cư dân thành phố Santa người Đà Nẵng, cho thấy là cái việc làm của mình biết đến sức mạnh của cộng đồng đã được nhìn thấy của những cơ quan lớn ở cả thế giới chứ không phải Cam. Chúng tôi rất hãnh diện và mình đã có thể đại diện cho mình, cho cộng đồng này để nhận được cái giải này. Tôi rất mừng là trong những năm qua cái sự sống và sự quá nhiều khó khăn cho tất cả mọi người, chúng ta đã đoàn kết cùng nhau, hợp tác để giúp nhau trải qua những thời gian khó khăn. Cảm ơn giám sát viên Andrew. The COVID-19 pandemic placed older adults
at increased risk of pandemic-related deprivations and negative emotional responses. Stay-at-home orders coupled with a lack of access to transportation caused many seniors to face food insecurity, severely impacting their health. As a way to reach out to seniors around Little Saigon who were unable to leave their homes to access food, Peter Pham, through his nonprofit organization, Viet America Society, or VAS for short, began a hot meal delivery program. I came to America from Vietnam as a refugee after the fall of Saigon in 1975. When we arrived, my family and I received lots of support from the community we were in. We soon found a place to call home and a community to be a part of. What started as a few hundred deliveries per week grew to 2,700 deliveries a week, feeding 1,350 people. Peter, a refugee from Vietnam, is a selfless community hero. He is compassionate and continues to find ways to help people in need. When COVID-19 hit and everything was shutting down, I asked myself what going to be happen to our senior. Most of our seniors cannot drive and depend on others for care, transportation, and food. Through my nonprofit, Viet America Society, I immediately began a hot meal delivery program for seniors who could not leave their homes. The impact of the hot meal delivery program has been tremendous, and it continues to be an essential source of food for many of our seniors in need. The way I met Peter was through a program through Supervisor Doe's office. They were looking for volunteers to deliver meals to the veterans, people with disabilities, and seniors. When we first met Peter, I ran into him. He had a great smile. I saw him working in the kitchen. He introduced himself. He talked about the program and if we could deliver meals. So we organized about 6 or 7, maybe 8 people to deliver the meals. He was quick with his hands. Every time we would come in and talk to him, he'd be in the kitchen. So a lot of people were just waiting for those meals. Peter is a community hero because of what he does. Peter's nonprofit has also partnered with Abound Food Care to address the increasing need for food assistance and emergency capacity for food and water storage. This was an idea I brought to the Board of Supervisors as a result of the pandemic. At the Viet America Society, we also prepare meals, freeze them, and store them in refrigerated containers throughout the county for later emergency use. Strategies to impact or reduce food insecurity must be considered essential to any emergency preparedness planning effort. Providing hot, warm lunches for over 500 seniors, veterans, and people with disabilities, that's a hero. That's a hero right there. How has this program benefited you? Dạ, mình thấy rất là tiện lợi cho mình. Nhưng mà những người già khác thì mình không biết. Với phần mình thì rất là tiện lợi và mình rất cảm ơn. Mang ơn chính phủ đã cho mình những ngày có bữa ăn, cho cuộc sống nó thoải mái. Vậy thật cảm ơn rất nhiều. Little Saigon here in Orange County is a very special place. Our community bond is strong. He had such a warm heart. You could tell right away that he was in it to bring joy, to bring happiness to these people that were basically stuck in their homes during COVID. Mình thấy là rất là tiện lợi cho mình. Vì mỗi tuần mình được chính phủ có cho các chị nhân viên đem cơm lại cho mình. Mà rất là sốt sắng, rất là vui vẻ. Và mình ăn bữa cơm mình rất là cảm ơn tất cả các nhân viên, các anh, các chị giao cơm với tất cả anh chị nấu ở trong nhà bếp. Đem cơm đến cho những người già. Là mang ơn chính phủ đã nghĩ tới cho những người già được có một bữa cơm ăn rất là ngon, đầy đủ của dạ thật. Mình rất cảm ơn, mình rất cảm ơn. Cảm ơn rất nhiều lắm. Dạ, cảm ơn rất nhiều. Seeing the smile on the senior we serve warm my heart every day. Thanks to Peter and the Viet America Society's work through Abound Food Care, Orange County will be ready to feed people in the next crisis.
Vâng, như quý khán thính giả vừa nghe giám sát viên Andrew Đỗ giới thiệu về cái hội chữ thập đỏ của Hoa Kỳ, và ngày hôm nay với trong cái chương trình là công nhận những cái người mà đã làm việc hết sức mình giống là một người anh hùng. Và ngày hôm nay thì vinh danh anh Peter Phạm là một người trong cộng đồng người Việt của chúng ta. Xin mời quý vị cùng gặp gỡ với anh Peter Phạm. Xin trọng thắng xin gửi lời chào cho trong đây này. Xin chào tất cả quý vị. Vâng, thưa anh Peter, là anh có thể cho quý khán giả được biết cái cảm xúc của anh khi mà anh nhận được một cái bằng khen cũng như là cái sự công nhận của hội chữ thập đỏ, là anh là một cái người phải nói là một người hùng trong cộng đồng và đã giúp đỡ cộng đồng trong những cái năm tháng và đại dịch vừa qua. Tôi cảm thấy rất là nhỏ bé đối với cái vì người ta tuyên dương cho tôi. Dạ vâng, và thưa anh là trong cái thời gian sắp tới là anh vẫn tiếp tục cái công việc của mình, và cho anh có thể cho cái khán giả được biết một ít về cái hội thiện nguyện của anh hiện nay, là cái dịch vụ của anh để cung cấp đến cộng đồng là như thế nào? Dạ, tôi là CEO của cái hội thiện nguyện profit organization gọi là Việt America Society. Chúng tôi có cái công việc làm hàng ngày giống như là phát cơm cho những người cao tuổi, hay là những người có khó khăn đi đứng, hay là những người có khó khăn về tài chính. Và chúng tôi cũng có cái trung tâm gọi là The Warner Wellness Center ngay tại góc đường Warner và McCoy. Trung tâm đó phục vụ cho cộng đồng chuyên về những người có về vấn đề tinh thần, giống như là trầm cảm, buồn phiền, hay là có những vấn đề giống như trẻ em, có những vấn đề về trường học. Chúng tôi sẽ cố gắng giúp hết những điều đó, và thiện nguyện không có lợi nhuận gì cả, không có lấy bất cứ một cái chi phí nào đối với cộng đồng Việt Nam. Cảm ơn. Xin cảm ơn anh Peter Phạm rất là nhiều, và xin chúc mừng anh trong ngày hôm nay đã nhận được cái giải thưởng đặc biệt của hội chữ thập đỏ Hoa Kỳ. Xin cảm ơn. Dạ, cái đó là cũng nhờ tất cả mọi người của cộng đồng Việt Nam mình, chứ không phải riêng tôi có thể làm được. Dạ, cảm ơn mọi người.